Nói đến những nghịch lý thú vị của Việt Nam, chắc chắn không thể bỏ qua câu chuyện về con cá tra. Người Việt Nam mình nuôi cá tra, xuất khẩu cá tra, thậm chí cả vùng đồng bằng sông Cửu Long sống dựa vào cá tra. Nhưng mà oái oăm thay, ngay chính người Việt Nam thì lại rất ít ăn cá tra. Còn tận bên trời Tây, đặc biệt là ở Mỹ, cá tra lại được tiêu thụ ầm ầm, bán chạy như tôm tươi. Tại sao lại có những chuyện lạ đời như vậy? Cá tra thực sự đang kiếm rất nhiều tiền về cho Việt Nam. Theo số liệu từ Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, kim ngạch xuất khẩu cá tra hàng năm thường dao động trên 2 tỷ đô la Mỹ, chiếm một phần lớn trong tổng giá trị xuất khẩu thủy sản của cả nước. Những thị trường lớn nhất của Việt Nam chắc chắn phải kể đến Mỹ, EU và một số nước Trung Đông. Đặc biệt, Mỹ là fan cứng của cá tra. Trung bình cứ 4 kg cá tra thì có 1 kg được xuất sang Mỹ. Vậy cá tra là cá gì? Phải nói rằng mình ở miền Bắc thì rất xa lạ với cá tra. Cá tra là một loài cá da trơn thuộc họ hàng gần gũi với cá ba sa. Nhìn bên ngoài, cá tra có thân dài, bụng trắng, lưng màu xám xanh và không có vảy. Đầu của nó khá là dẹp, miệng rộng, có 2 cặp râu dài đặc trưng của các loài cá da trơn. Nếu sống ở trong tự nhiên, cá tra có thể dài hơn 1 mét và nặng hàng chục cân. Nhưng cá nuôi ở trong ao hồ miền Tây thường chỉ nặng khoảng từ 1 đến 2 cân một con. Thịt cá tra có màu trắng, mềm, nhiều mỡ ở phần bụng, có ít xương răm nên rất dễ chế biến thành dạng phi lê, phù hợp cho việc xuất khẩu. Điểm đặc biệt là loài cá tra gần như là loài đặc hữu của vùng hạ lưu sông Mekong. Môi trường thủy văn của con sông này, đặc biệt đoạn chảy qua Campuchia và Việt Nam, cực kỳ thích hợp để cá tra sinh trưởng. Chính vì thế, những vùng như là Đồng Tháp, An Giang, Cần Thơ, Vĩnh Long đã trở thành thủ phủ của cá tra toàn cầu. Khi người dân miền Tây chỉ cần đào ao, dẫn nước sông vào, thả cá là nuôi được, không cần kỹ thuật cầu kỳ, thì cá tra ở miền Nam rất dồi dào, trở thành món ăn quen thuộc trong đời sống hàng ngày, mà chính xác hơn là món ăn quen thuộc để mà xuất khẩu. Ngược lại, ở miền Bắc, cá tra lại khá hiếm. Lý do đầu tiên là khí hậu. Cá tra vốn quen sống trong vùng nhiệt đới nóng ẩm, nước quanh năm ấm áp. Trong khi đó, miền Bắc có mùa đông lạnh, nhiệt độ nước xuống thấp khiến cá tra khó sống và dễ chết hàng loạt. Vì thế, người dân miền Bắc ít nuôi loài cá này. Thứ hai, cá tra cũng không phải là loài cá bản địa của miền Bắc. Người dân ở đây từ lâu đã quen với cá chấm, cá chép, cá mè, cá rô phi, những con cá thích hợp với khí hậu của miền Bắc. Ở miền Tây thì cá tra tương đối là rẻ, trở thành một món ăn dân dã, thì ở miền Bắc cá tra lại lạ lẫm. Nó thường chỉ xuất hiện ở trong những siêu thị lớn dưới dạng phi lê đông lạnh và được vận chuyển từ Nam ra Bắc, giá cao hơn hẳn so với khi mua tại chợ ở miền Nam. Và dù như vậy thì người miền Bắc cũng rất ít mua cá tra. Phải chăng vì nó dễ kiếm, nó rẻ nên ở Việt Nam cá tra bị gắn mác là cá nhà nghèo. Thế là cá tra dần dần bị gạt sang một bên, trở thành cái loại cá mà ít ai đụng đến nếu có điều kiện lựa chọn. Câu chuyện này nghe giống hệt với rau muống, ở quê thì đầy rẫy ra, ai cũng coi là bình dân, vặt một lúc mà ăn thoải mái. Nhưng ra nước ngoài, một bó rau muống bán ở siêu thị có thể đắt hơn cả một cân thịt. Và ở Việt Nam, câu chuyện về cá tra cũng rất thú vị. Từ cuối thế kỷ 20, một cuộc cách mạng cá tra thực sự đã diễn ra. Người ta nhận ra rằng cá tra có một lợi thế khổng lồ khi đem đi xuất khẩu. Thịt cá tra trắng, ít xương răm, dễ chế biến. Nó có thể phi lê, đông lạnh, vận chuyển xa mà vẫn giữ được chất lượng. Và quan trọng nhất, giá cá tra rẻ hơn rất nhiều so với các loại cá khác như là cá tuyết, cá bơn, cá hồi vân vân và vân vân. Nhờ những đặc điểm ấy, cá tra Việt Nam đã nhanh chóng chiếm lĩnh thị trường Mỹ, ở châu Âu và một số thị trường khác. Người Mỹ gọi cá tra bằng cái tên là Pangasius hoặc là Basa Fish, bày bán ở trong siêu thị, những nhà hàng bình dân và đặc biệt phổ biến trong các quán buffet. Người Mỹ thích ăn cá tra cũng có lý do riêng, trước hết vì nó rẻ. Một gói cá tra phi lê đông lạnh đâu đó giá chỉ khoảng 3 đến 4 đô một cân, trong khi cá hồi phi lê tươi thường dao động từ 15 cho đến 20 đô la Mỹ một cân. Cá tuyết thì còn đắt hơn. Với tầng lớp lao động, những người nhập cư thì cá tra là sự lựa chọn hợp túi tiền với họ. Thứ nữa là sự tiện lợi. Người Mỹ không có thói quen ăn cá nguyên con như người Việt mình. Họ ngại xương. Vì thế, cá phi lê trắng, không da, không xương mới là chuẩn mực. Cá tra cũng đáp ứng đúng tiêu chí này. Giã đông, thêm chút gia vị và chế biến thêm là có thể ăn ngay. Lại nói đến phần chế biến. Vì thịt cá có vị trung tính, không quá nồng, nên đầu bếp có thể tha hồ biến tấu, làm fish and chips kiểu Anh, sốt cà chua kiểu Ý, nướng BBQ kiểu Mỹ, hoặc tẩm bột chiên giòn kiểu châu Á. Tất cả đều rất là hợp. Chính sự linh hoạt này đã khiến cá tra trở thành ngôi sao thầm lặng trên bàn ăn Mỹ. Trong khi đó ở Việt Nam, cá tra bị ghẻ lạnh. Người Việt Nam vốn thích cá sông, cá đồng, thịt chắc, xương ít, vị thơm. Cá lóc đồng, cá rô đồng, cá bống kho tiêu mới gọi là ngon. Cá tra thì bụng nhiều mỡ, thịt mềm, kho dễ có mùi tanh. Nhiều người còn chê rằng cá tra ăn nó chả có cảm giác gì thú vị cả và không đã miệng như ăn những loại cá khác.
Bên cạnh đó là tâm lý cái gì rẻ thì không ngon. Trong văn hóa ẩm thực Việt Nam, những món hiếm, khó kiếm, đắt đỏ thường được coi trọng. Cá tra vốn là rất rẻ nên vô tình bị gán nhãn là cá hạng 2. Thêm đó nữa, trong những năm 2000, khi cá tra xuất khẩu bùng nổ, báo chí phương Tây, đặc biệt là ngành cá da trơn của Mỹ, từng tung tin xấu về cá tra Việt Nam, cho rằng cá nuôi ở sông nước Mekong rất là bẩn. Dù đó chủ yếu là chiêu trò thương mại để bảo vệ thị trường trong nước, nhưng dư luận trong nước cũng bị ảnh hưởng, khiến người Việt Nam ngại ăn cá tra. Không biết là con cá tra này nó ăn cái gì, các bạn có thể cho mình biết hay không? Thực tế thì để đủ tiêu chuẩn xuất sang Mỹ và châu Âu, cá tra phải đạt đủ những loại an toàn cực kỳ khắt khe. Nói không ngoa, cá tra xuất khẩu nhiều khi còn sạch hơn cả cá bán ở trong nước. Kết quả của tất cả những quan điểm này là gì? Khi mà người tiêu dùng Việt càng ăn thì càng thấy cá tra không ngon bằng những loại cá khác, còn xuất khẩu thì vẫn có giá trị cao. Nó chính là cứu tinh của cả vùng đồng bằng sông Cửu Long. Hàng năm xuất khẩu cá tra của Việt Nam đạt khoảng trên 2 tỷ đô la Mỹ, tức là chiếm đến khoảng gần 30% tổng kim ngạch thủy sản. Riêng tại thị trường Mỹ, có thời điểm cá tra Việt Nam chiếm đến 90% lượng cá da trơn nhập khẩu. Hàng trăm nghìn hộ gia đình miền Tây sống nhờ vào nghề nuôi cá tra. Nhà nào có ao rộng, nuôi trúng mùa, trúng giá là có thể đổi đời. Nói vui thì người Việt Nam không ăn cá tra, nhưng sống nhờ việc người Mỹ ăn cá tra. Câu chuyện cá tra cũng phản ánh sự khác biệt trong văn hóa ẩm thực. Người Việt ăn cá phải còn nguyên con, phải có đầu, phải có xương, phải kho mới ra chất, phải nấu canh mới ra chất. Thậm chí nhiều người còn thích gặm xương cá, hút đầu cá, cảm giác nó mới sướng. Trong khi người Mỹ và Âu Châu thì ngược lại, họ sợ xương, sợ mùi tanh, chỉ thích cá phi lê trắng tinh. Thành ra cái mình chê thì lại đúng cách người ta cần. Và chính sự khác biệt về khẩu vị này đã tạo ra một thị trường khổng lồ cho cá tra Việt Nam. Tương lai của cá tra thì cũng rất hứa hẹn. Ngành thủy sản Việt Nam đang cố gắng nâng cấp hình ảnh cá tra bằng cách chế biến sản phẩm đa dạng hơn. Cá tra tẩm bột, chả cá tra, thậm chí có cả xúc xích cá tra chăng? Một số siêu thị trong nước cũng bắt đầu giới thiệu cá tra theo hướng cao cấp hơn với bao bì sạch đẹp, thương hiệu rõ ràng nhằm thay đổi cách nhìn nhận của người tiêu dùng Việt Nam. Dù vậy, để phá bỏ định kiến lâu đời thì chắc chắn còn rất nhiều thời gian. Có thể đến một lúc nào đó, khi cá tra hóa thân thành những sản phẩm tiện, lợi, ngon, sạch, người Việt Nam mới bắt đầu nhìn nhận lại giá trị của nó. Tóm lại, nghịch lý cá tra là một câu chuyện vừa buồn cười vừa đáng suy ngẫm. Ở Việt Nam, cá tra bị coi là rẻ tiền, tanh hôi, mỡ vì không sang. Ở Mỹ và châu Âu, cá tra lại là món ăn bình dân nhưng không thể thiếu, cứu đói cho hàng triệu gia đình thu nhập thấp. Nhờ nó, hàng trăm nghìn hộ gia đình miền Tây Việt Nam có kế sinh nhai, giúp Việt Nam đứng vững trên bản đồ thủy sản thế giới. Câu chuyện này cũng giống như câu chuyện rau muống. Ở quê thì thấy bình thường, nhưng ra nước ngoài thì rau muống trở thành một thứ đặc sản đắt đỏ. Còn cá tra cũng thế. Ở Việt Nam bị bỏ bê, nhưng sang Mỹ lại trở thành ngôi sao trong bữa cơm bình dân. Và đôi khi, chính những thứ chúng ta xem thường lại là những thứ mang về hàng tỷ đô la cho đất nước. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.